Xin kính chào toàn thể quý khán giả đang theo dõi chương trình review phim của Lý Tử Tuyết. Tập hôm nay thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu xem là sau khi mà Tử Tiên và Jack được một bác nông dân chở ra ngoài đường lớn, trở về nhà, thì sự thật đằng sau cái sự việc bắt cóc đó như thế nào. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Đây là Tử Tiên sau khi được mẹ của Jack và bác Dũng đưa về nhà của Jack. Mẹ của Jack cảm thấy rất lo lắng cho Tử Tiên. Không biết Tử Tiên là có bị đau ở chỗ đâu không, chân tay có làm sao không. Tử Tiên đang kể lại câu chuyện mà mình nhìn thấy hai tên côn đồ sau đó chạy một mạch lên rừng. Sự thật rằng là họ không phải là bắt cóc Tử Tiên hay làm gì đó, mà họ đang có ý đồ với Jack. Nhưng mà rất may là Tử Tiên phát hiện ra, nên là Tử Tiên đã bị bọn chúng đuổi theo. Đây là Jack vừa mới tắm xong, rất là điển trai, phong độ. Trong bất kỳ bộ trang phục nào của Jack mặc cũng đều khiến khán giả cảm thấy rất là yêu thích. Nhưng mà Tử Tiên thì rất muốn là sau khi thay quần áo tắm xong thì đi vào nông trại. Mẹ của Tử Tiên đưa Tử Tiên đi thay đồ. Jack đang kể lại câu chuyện mình vừa xảy ra với mẹ nghe. Và thực sự thì Jack và mẹ của Jack cũng đã lường trước được vấn đề, đúng như dự đoán của hai mẹ con Jack. Và họ cũng đang cảm thấy rất là lo lắng cho tinh thần của Tử Tiên. Họ đang tìm cách để cho Tử Tiên an toàn. Mẹ của Jack đang kể lại cho Jack nghe câu chuyện của ông bố giả mà Tử Tiên nhận ra đã thú thật hết mọi chuyện với lại mẹ của Jack và bác Dũng. Jack cũng đang cảm thấy rất là phẫn nộ vì không biết vì lý do gì mà ông ta lại đối xử với Tử Tiên như vậy. Sau khi Tử Tiên đã tắm gội xong thì Tử Tiên rất muốn trở về nông trại của mình. Nhưng mà Jack và mẹ của Jack thì đang cản lại, không cho cô ấy đi, muốn cô ấy an toàn. Bởi vì hiện tại thì Jack và Tử Tiên đang bị nhóm côn đồ theo dõi. Jack đang trấn tĩnh Tử Tiên. Là nông trại thì Jack sẽ ghé qua để chăn gà chăn lợn giúp Tử Tiên, còn Tử Tiên thì cứ yên tâm ở lại nhà của mình. Và Tử Tiên cũng đang nghe theo sự sắp xếp của Jack và mẹ của Jack. Nhưng mà cô ấy đang có một tâm trạng rất là bồn chồn và lo lắng, không biết là chuyện gì đang xảy ra. Mẹ của Jack cũng là một người rất tốt, cho dù là Tử Tiên và Jack
chưa đến với nhau, nhưng mà bà ấy cũng dùng mọi tâm huyết để giúp đỡ Tử Tiên và quan tâm đến Tử Tiên một cách thật lòng. Và Tử Tiên cũng đang rất muốn là qua câu chuyện vừa rồi bị hai người bị côn đồ đuổi thì muốn báo công an, bởi vì họ là những người mà đang theo dõi Jack và muốn hãm hại Jack, nên Tử Tiên cảm thấy rất là lo lắng. Một con người vô cùng tốt bụng và hiền lành thì chắc chắn sẽ gặp được những điều tốt, đúng không các bạn? Jack đã đến nông trại của Tử Tiên. Cảnh vật rất là yên tĩnh. Jack đang tìm bố của Tử Tiên, ông bố giả của Tử Tiên. Không biết ông ấy đi đâu. Jack nhìn thấy là mọi thứ cũng vô cùng sạch sẽ, ngăn nắp, nhưng mà thực tế thì không biết ông bố giả của Tử Tiên đang ở đâu và làm gì. Jack cũng cảm thấy rất là lo lắng, bởi vì ông ấy là một người mà bị côn đồ sắp đặt để theo dõi Jack. Jack cũng là một người vô cùng yêu thích động vật, và anh ấy bắt tay vào dọn dẹp và chăm sóc vật nuôi cho Tử Tiên. Hay lấy đồ ăn để chăn cho những chú mèo đáng yêu. Những chú mèo trông rất là mượt mà, chắc hẳn là mấy ngày không được ăn nên bọn chúng đang rất là đói. Đây là những chú chim bồ câu mà Tử Tiên nuôi. Không những là một công tử đẹp trai mà anh ấy còn rất là đảm đang, việc gì anh cũng biết làm. Người mẫu đàn ông lý tưởng, phải không các bạn? Tôi mà có một người luôn hỗ trợ mình như Jack thì tôi mà là Tử Tiên thì tôi cũng cảm thấy rất là yên tâm, bởi vì việc gì Jack cũng có thể làm được và hoàn thành tốt công việc mà hàng ngày Tử Tiên đang làm. Đây là anh ấy múc cám để chăn lợn. Sách hai xô hơi nhỏ. Úi, anh không đóng cửa chuồng gà. Đây là những chú lợn rừng, lợn đen. 4 con, 5 con các bạn ạ. Chú lợn này cũng rất là bạo. Nông trại của Tử Tiên thì cũng có rất là nhiều hoa phong lan.
nhiều hoa hồng và nhiều loại hoa khác nhau. Anh đang tưới cây. Trời rất là nắng, oi bức. Cây cối thì mấy ngày không được tưới nên là rất là khô. Đây là ông bố già của Tử Tiên đã quay trở lại. Không biết ông ta đi đâu về đây, và Jack sẽ nói chuyện với ông ấy như thế nào. Hai người cùng đi vào bàn và tiếp tục nói chuyện. Thực tế là Jack đã biết sự thật, vì khi nghe mẹ của mình kể thì Jack đã biết được là ông này không phải là bố ruột của Tử Tiên, và ông ấy đang bị côn đồ ép ông ấy phải nhận. Sau đó thì tìm mọi cách để báo mọi thông tin cũng như là lộ trình của Jack và Tử Tiên cho bọn côn đồ, để bọn côn đồ có ý hãm hại Jack và Tử Tiên. Jack đang chất vấn ông, bởi vì không hiểu vì lý do gì mà ông lại đối xử với Tử Tiên như vậy. Bởi vì Tử Tiên là một người rất là thiếu thốn tình cảm. Khi nhận được cha thì Tử Tiên cũng đã cảm thấy rất là vui mừng và xúc động. Nhưng giờ đây sự thật lại là một người cha giả. Cô ấy sẽ tổn thương như thế nào? Rất may là trong hành trình này có Jack và mẹ của Jack luôn đồng hành cùng với Tử Tiên. Nếu không thì cô ấy sẽ cảm thấy rất là buồn tủi, cô đơn và tổn thương. Jack đang hỏi ông ấy là ai là người đứng đằng sau sự việc như là vậy. Và ông ấy cho biết là có một người gọi điện đến, yêu cầu ông ấy phải theo dõi Jack, Tử Tiên và mẹ của Jack, tất cả những người thân yêu liên quan đến Jack. Ông bố già của Tử Tiên này cũng khá là thành thật, bởi vì ông ấy nhận ra rằng những việc mình đang làm là sai trái, và ông ấy cũng rất mong muốn Tử Tiên sẽ được bình an và hạnh phúc, không muốn một người tốt bụng như Tử Tiên lại bị gặp những chuyện không may, nên ông ấy cũng hợp tác để Jack có thể điều tra được những người mà đang làm hại đến Tử Tiên. Sau khi ông bố già của Tử Tiên hợp tác thì Jack trở về. Liệu trong người ông ấy có một tí nào ăn năn hối lỗi vì những hành vi sai trái của mình hay không? Chú mèo đang ngủ rất an lành. Jack thì đang rất là bực mình trước những sự việc xảy ra như vậy, và Jack đang tìm cách để đưa Tử Tiên đến một nơi an toàn. Đồng thời là Jack cũng không muốn cả mẹ cả Tử Tiên, những người mà mình vô cùng yêu quý, gặp phải bất kỳ một chuyện gì không may mắn. Nên cậu ấy sẽ tìm cách để tháo gỡ chuyện này. Ở nhà thì bác Dũng và mẹ của Jack đang nấu ăn rất là vui vẻ. Tử Tiên cũng đang phụ hai người nhặt rau. Một cuộc sống như vậy rất là êm đềm, hạnh phúc, đúng không các bạn? Hy vọng rằng một người tốt như Tử Tiên thì sẽ luôn gặp những điều may mắn
Đây là món nem rán, nhìn rất là hấp dẫn. Tôi thích ăn chả là lốt hơn các bạn. Đa nem này làm lâu lắm. Có món gì đây? Cá sông à? Cá sông này mà cuốn lá lốt ăn chấm mù tạt thì tuyệt cú mèo. Hình như là rách về à? Rách đã về đến nhà. Mọi người thì đang chuẩn bị cơm nước. Nhưng mà Rách thì muốn có câu chuyện thưa với mẹ, bác Dũng và Tử Tiên. Anh ấy rất quan tâm đến Tử Tiên mà hỏi Tử Tiên có mệt không. Và anh ấy bắt đầu câu chuyện từ việc mà anh ấy ở nông trại trở về. Anh ấy vào nông trại và đã gặp bố già của Tử Tiên và biết được bọn côn đồ đang theo dõi cả gia đình mình, nên Tử Tiên cũng đang cảm thấy rất là lo lắng, vì không hiểu sao mình lại là tâm điểm để cho bọn côn đồ theo dõi. Nhưng thực tế không phải vậy. Chính vì Tử Tiên là một người mà Rách vô cùng yêu thương và quý trọng, nên bọn côn đồ mới không thể bỏ qua cho Tử Tiên. Rách đang muốn là Tử Tiên sẽ tìm một nơi nào đó thật an toàn để ở trong một khoảng thời gian. Sau khi sự việc giải quyết xong xuôi thì Tử Tiên mới trở về nông trại, bởi vì có như vậy thì Rách mới cảm thấy yên tâm. Nhưng mà đang rất là suy nghĩ vì chưa biết là đưa Tử Tiên đến đâu để cho an toàn được. Mẹ của Rách thì gợi ý rằng là đưa Tử Tiên đến nhà Luân, bạn của Rách. Nhưng mà Rách không đồng ý, bởi vì đó là những người quen biết thì chắc chắn là bọn côn đồ cũng sẽ tìm đến. Nhưng rất may bác Dũng lại có một người chị gái ở xa, đang ở một mình ở một nơi cũng khá là hẻo lánh. Và bác Dũng đang đề nghị là sẽ đưa Tử Tiên xuống đó ở tạm vài hôm. Và Rách cảm thấy như vậy là yên tâm và an toàn, nên là Rách cũng đồng ý. Tử Tiên thì rơi vào trạng thái là bị bất động, nên cô ấy nghe theo mọi sự sắp xếp của Rách. Rất là thương cô ấy đúng không các bạn? Cố gắng lên. Sau chuyện này thì hy vọng rằng mọi chuyện sẽ đến với Tử Tiên một cách tốt đẹp nhất. Tử Tiên chuẩn bị đồ. Mẹ của Rách cũng do rất là lo xa và đưa cho một cái áo chống nắng khác, đội mũ đeo khẩu trang kín để cho họ sẽ không phát hiện ra. Mẹ của Rách cũng rất lo lắng cho sự an nguy của Tử Tiên. Nấu cơm ra lại chưa kịp ăn rồi các bạn. Trên đường xuống nhà chị gái của bác Dũng. Chị gái của bác Dũng này thì cách nơi ở của Tử Tiên khoảng 20 km, trong một ngôi làng cũng khá là xa xôi và hẻo lánh.
cuộc sống của Tử Tiên tuy có thăng trầm nhưng Tử Tiên cũng gặp được rất nhiều người tốt như Rách, mẹ của Rách và bác Dũng. Tử Tiên còn đang đi trên đất bởi vì dép của cô ấy bị mất từ hôm bị lạc trong rừng. Đây là chị gái của bác Dũng, một người phụ nữ khá là hiền hậu. Bà ấy cũng là người có tuổi và bà ấy đang ở một mình, nên là khi Tử Tiên đến thì bà ấy cảm thấy rất là vui vì có người bầu bạn. Bác Dũng đang giới thiệu cho Rách và Tử Tiên biết đây là chị của mình, chị đang ở một mình, và Tử Tiên cứ yên tâm ở lại ngôi nhà của chị gái của mình. Rách cảm thấy rất là may mắn khi những người xung quanh của mình thì cũng luôn quan tâm và lo lắng cho Tử Tiên. Tử Tiên thì đồng ý ở lại đây. Rách và bác Dũng sẽ đi về. Tử Tiên, Rách đưa tiền cho Tử Tiên, rất là nhiều tiền. Và cũng rất mong muốn là chị gái của bác Dũng sẽ giúp đỡ bạn Tử Tiên. Rách và bác Dũng về thì Tử Tiên rất là xúc động. Cô ấy rất là quyến luyến. Vậy cuộc sống của cô ấy ở đây với chị gái của bác Dũng thì có an toàn hay không? Mời quý vị đón xem tập tiếp theo.